Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Việt Vui Vẻ, Learn Vietnamese. Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng mình khám phá 4 loại rau ở trong vườn của nhà mình. Tất cả 4 loại rau này đều có vị đắng. Nếu các bạn sống ở Việt Nam thì mình nghĩ các bạn đã từng được thử các món ăn với một trong 4 loại rau này rồi. Ok, mình sẽ không để các bạn chờ lâu thêm nữa. Hãy cùng mình ra vườn nhé. Đi thôi. Mấy hôm nay thời tiết ở Việt Nam rất nóng, nóng liên tục. Một tuần trời, nhiệt độ luôn luôn là trên 35 độ C. Mình nghĩ là chắc phải 37 gần 37 38, còn ở ngoài đường thì khoảng chắc phải 40 độ đấy, nóng lắm. Khoe cho các bạn một chút. Cả vườn nhà mình thì chỉ có duy nhất một buồng chuối này thôi. Bố mình chăm sóc kỹ lắm. Đây, đỡ như thế này, rất nặng đấy. Đây, chẳng cột này, đỡ bằng cái cột như thế này. Đấy. Chuối. Còn đi sang bên này nào. Bên này có một cái hoa chuối nữa. Đây, cho các bạn xem. Hoa chuối. Cái này chắc là cũng bố mẹ mình cũng sẽ nuôi để nó thành buồng chuối như thế kia. Sẽ không ăn đấy, không ăn hoa chuối này để dành. Người Việt Nam thì cũng sử dụng hoa chuối để nấu các món ăn, ví dụ như là nộm hoa chuối với lại tai heo. Không biết là các bạn đã từng thử ăn bao giờ chưa? Rất ngon. Ok. Loại rau đầu tiên mình sẽ hái đó là lá mơ. Lá mơ. Loại lá này có mùi khá đặc biệt. Có người rất thích, nhưng cũng có người không quen mùi của nó. Trong dân gian, lá mơ thường được dùng để hỗ trợ tiêu hóa. Vì là cây leo nên mình phải trèo thang lên như thế này. Mùa này nó ra cả hoa nữa này. Hoa rất bé và xinh, có màu trắng ở viền xung quanh, và ở giữa là màu tím, giống màu của lá ấy. Rất dễ thương phải không? Rồi, mình sẽ hái thêm cả lá chuối nữa. Lá chuối này mình sẽ sử dụng để lát nữa sẽ nấu cùng với lá mơ. Tiếp theo là quả mướp đắng. Mướp đắng. Ở miền Nam thì mướp đắng được gọi với cái tên là khổ qua. Khổ qua. Mấy hôm trước, mướp đắng chín rất rộ nên mình đã hái gần hết rồi. Bây giờ chỉ còn vài quả thôi. Có một quả chín đỏ ở phía kia kìa.
Quả này thì mình sẽ lấy hạt để dành cho mùa sau trồng tiếp. Người Việt Nam thường sẽ dùng mướp đắng để xào với trứng. Ở một số quán ăn, người ta còn thái mỏng mướp đắng, ướp lạnh rồi ăn sống cùng ruốc thịt như thế này. Hoặc có một cách nấu khác, đấy là nấu canh mướp đắng với thịt lợn. Loại lá thứ ba đó là ngải cứu. Ngải cứu. Rau ngải cứu mùa này lên rất nhiều. Có những cái cây rất cao như thế kia kìa. Mình hái ở cạnh một tổ ong nên cũng hơi rén. Cơ mà may mắn là chưa lần nào bị ong đốt đấy. Chắc tại ong nhà mình hiền. Người Việt Nam thường ăn ngải cứu nấu cùng trứng vịt lộn, hầm gà hoặc rán với trứng. Còn một loại cuối cùng đó là lá mật gấu. Mật gấu. Cây mật gấu này bố mình mang từ Sơn La về năm ngoái. Mình đã thử ăn sống một lần với thịt luộc, nhưng mà rất đắng. Mình nghe nói là nếu mà nấu lên thì dễ ăn hơn, nhưng mà mình chưa thử. Nhưng lần này mình sẽ thử phơi khô và nấu trà, rồi uống xem như thế nào nhé. Và sau đây là thành quả. Mọi người đã nhớ được tên tất cả 4 loại rau này chưa? Hãy cùng mình ôn tập lại nhé. Quả này là quả mướp đắng. Quả mướp đắng. Tiếp theo nhá. Lá này là lá mơ. Lá mơ. Còn lá này là lá mật gấu. Lá mật gấu. Lá cuối cùng lá ngải cứu. Lá ngải cứu. Ok, theo kinh nghiệm đã từng ăn tất cả các loại rau này thì mình sẽ sắp xếp mức độ đắng theo thứ tự như sau. Trước hết đó là lá mật gấu. Ôi rất đắng. Lần đầu tiên mình ăn thử thì là mình ăn sống ấy, ăn sống kèm với lại thịt. Mình là người rất thích ăn đắng, nhưng mà cái lá này ấy thực sự là rất đắng và mình đã phải bỏ cuộc. Nhưng mà mình nghe nói là nếu mà phơi khô ấy thì sẽ phơi khô như thế này này. Mấy hôm trước mình đã phơi thử rồi. Đấy, khô như thế này thì nó đỡ đắng hơn. Hôm nay thì mình sẽ thử uống nhá, thử uống cái lá trà, gọi là trà lá mật gấu này xem như thế nào nhá. Mình đã nấu và bỏ trong cái bình này. Bây giờ mình sẽ uống thử xem vị của nó như thế nào nhá. Trải nghiệm lần thứ hai với cái lá mật gấu này nhưng với một hình thức khác. Ôi, giống như là chuẩn bị uống thuốc ấy. Ngửi mùi thôi là cũng thấy đắng rồi đấy. Ôi, hơi nóng. Vẫn còn hơi nóng.
Rất đắng các bạn ạ. Rất đắng. Nhưng mà sau khi nuốt xong ấy thì mình cảm thấy có một chút vị ngọt ngọt, khá là thú vị, hay. Hay các bạn ạ. Đầu tiên thì rất là đắng, nhưng mà sau khi mà uống xong, nuốt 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 xuống rồi ấy, thì ở lưỡi có một chút vị ngọt. Mình không biết tả như thế nào, nhưng mà cảm giác rất là thú vị, ngọt, một chút ngọt. Có thể uống được. Mình sẽ pha trà uống thôi, chứ còn sẽ không ăn tươi cái lá này, bởi vì nó rất đắng. Uống trà thì ok, uống trà thì được. Ok, vị trí thứ hai đó là mướp đắng. Mướp đắng là món sở trường của mình. Mình rất thích ăn mướp đắng từ lâu rồi, và mình tự tin là mình nấu cái món mướp đắng này rất là ngon. Cách chế biến thì mình sẽ nhồi với lại thịt lợn băm, sau đấy là thêm nấm hương, thêm một chút sả và rau mùi, nhồi vào bên trong như thế này này. Đấy, các bạn có thể xem ở trên màn hình. Và để giảm cái vị đắng thì mình cho thêm một ít cà chua nấu kèm, cũng rất là ngon. Đấy. Nếu có dịp thì các bạn nấu thử nhá. Rồi, tiếp theo là mình nghĩ là ngải cứu. Lá ngải cứu này. Vị trí thứ ba là lá ngải cứu này. Lá ngải cứu này thì mình thường nấu với lại gà hầm và thêm một chút táo đỏ kỳ tử vào. Lá ngải cứu này theo kinh nghiệm dân gian ấy, mình nghe nói là rất là tốt cho khí huyết của phụ nữ. Ôi, bây giờ vẫn còn cái vị ngọt ngọt nhá. Khi mà mình nuốt xuống ấy, vẫn còn một cái vị ngọt, nhưng ngọt đắng, ngọt kèm đắng của cái lá này rất là hay. Mình sẽ uống cái nước này thường xuyên hơn. Rất thú vị. Ok. Rồi, và vị trí cuối cùng cho mức độ đắng đó là lá mơ. Lá mơ này thì là cái loại lá mơ lông, có một chút, nếu mà các bạn nhìn kỹ lá mơ này thì sẽ có những cái lông ấy, cái lông nó nổi ở trên bề mặt như thế này này. Đấy, gọi là lá mơ lông. Có một loại nữa không có lông. Gọi là lá mơ trắng. Nhưng loại này thì có vẻ như là ăn đắng hơn và cái vị nó đậm đà hơn ấy. Cái này thì có một mùi rất là đặc trưng. Có rất nhiều người Việt Nam không thích ăn cái lá này. Nhưng mà mình nghe nói là cái lá này cũng rất tốt cho sức khỏe. Mỗi lần khi mà bị đau bụng ấy thì mẹ mình thường nấu cái món lá mơ này với lại trứng gà. Đấy, thì các bạn sau video này các bạn có thể xem mình chế biến cái món lá mơ trứng gà này nhá. Còn trong tất cả các loại rau ở đây thì mình thích nhất là mướp đắng. Mình có thể ăn 3 hoặc là 4 bữa một tuần được. Hàng ngày cũng được, nhưng mà hàng ngày thì hơi nhiều. Ở Việt Nam thì có nhiều loại lá cây rau củ đắng, ví dụ như là lá đắng này. Lá đắng thì thường mọc ở vùng núi. Ở đây trồng cũng được nhưng mà không đắng lắm, và cái vị của nó không bùi bằng cây lá đắng mà được trồng ở miền núi ấy. Và có một loại nữa, đấy là cây chó đẻ. Cây chó đẻ này, không biết là các bạn đã từng nhìn thấy cây chó đẻ này chưa? Cây này siêu đắng luôn. Thì theo dân gian ấy, ở Việt Nam thì khi mà bị mề đay thì uống cái nước lá cây chó đẻ này thì sẽ khỏi được. Nên là khi còn nhỏ thì mình bị mề đay rất nhiều. Thì khi mà mình bị
thì mẹ mình bắt mình là uống cái lá đấy. Ui, nó rất rất đắng luôn, rất đắng. Nếu có cơ hội thì các bạn thử cái lá cây chó đẻ này nhá, siêu đắng luôn. Còn ở nước bạn thì sao? Có những cái loại rau hay là những cái loại lá cây nào dùng chế biến trong thức ăn hàng ngày mà có vị đắng như ở Việt Nam giống như thế này không? Hãy chia sẻ với mình trong phần bình luận ở phía dưới nhé. Cảm ơn các bạn đã cùng mình khám phá 4 loại rau có vị đắng ở trong vườn nhà mình ngày hôm nay. Hy vọng sau video này các bạn đã học thêm một số từ vựng về các loại rau, cũng như là biết thêm một số từ vựng về chế biến, nấu các món ăn với các loại rau này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Hẹn gặp lại! Trước khi kết thúc video, các bạn hãy cùng mình vào bếp nấu một món ăn siêu đơn giản có tên là lá mơ trứng gà. Đầu tiên mình sẽ rửa sạch lá mơ và lá chuối. Sau đó để ráo rồi thái nhỏ lá mơ ra như thế này. Càng nhỏ càng tốt, vì nếu các bạn để to thì sẽ hơi khó ăn và sẽ bị dai ấy. Thì cố gắng cắt thật nhỏ nhé. Sau đó mình cho thêm trứng gà. Một chút muối và khuấy đều lên như thế này. Lá chuối mình sẽ lót vào chảo như thế này. Lá mơ trứng gà áp chảo cùng lá chuối. Mình sẽ không phải sử dụng dầu ăn hay là mỡ, mà còn rất thơm mùi lá chuối nữa. Sau khi đổ hỗn hợp này vào, các bạn đậy vung lại và chờ khoảng 30 giây. Sau đó lại lật lại. Rất nhanh phải không? Sáng nay mình ăn sáng bằng món này. Người Việt Nam thì cũng thường ăn món này cùng với bánh mì. Nhưng mà hôm nay không có bánh mì, nên mình sẽ ăn với vài lát bánh khoai tự làm này để có thêm tinh bột. Ôi, rất ngon! Mời các bạn cùng ăn sáng với mình nhé!